Ôi cá to quá các bạn ơi. Này anh có phải chủ hồ không? Có việc gì đấy em gái? Hồ bên kia sao anh treo biển không cho phụ nữ câu? À là vì cá ở trong hồ to quá sợ các em không có đủ sức câu. Cá ở đây toàn là cá 1 tạ trở lên, nhỏ cũng phải 70 cân. Thế thì em càng muốn câu. À thế em câu hồ bên kia. Ở bên kia cá nhỏ hơn một chút. Vượt sức em câu đấy. Không em muốn ở đây câu cá to cơ. Ok thế cũng được anh chiều em luôn. Được thì em vào câu đây. Ông chủ hồ dám khinh thường phụ nữ chúng tôi không câu được cá. Tôi không phục tôi phải cho ông ấy trả giá. Để ông ấy biết thế nào là đàn bà.